Xin chào quý bà con, nay em giới thiệu cho quý bà con mình một loại thuốc trừ bệnh. Hiệu Anvi Mỹ là thuốc cao cấp, có tính nội hấp, lưu dẫn mạnh, phòng trừ được nhiều loại bệnh cây trồng, chuyên trị khô vằn, lem lép hạt trên lúa, thán thư trên điều, phấn trắng trên cao su, rỉ sắt, khô cành trên cà phê, cao su. Quý bà con nên phun khi bệnh vừa xuất hiện, phun lúc trời mát và ướt đều tán lá cây, thời gian cách ly 7 ngày sau phun. Vậy nên quý bà con hãy nhanh tay đặt hàng qua số hotline 0898 038 348 hoặc truy cập website để được mua hàng chính hãng nhé.